chào các bạn. Thì hôm nay Mai sẽ làm cái video chia sẻ tiếp theo là cái cuộc sống của Mỹ có thật sự sung sướng, quá sung sướng hay không. Thì mình có làm một cái video cách đây một ngày á, mình có đăng lên thì mình nhận những cái lời bình luận của những chị, những anh và những bạn, và có những em thì bình luận cũng nói chung là bình luận khá hay. Và sáng nay là mình vô tình mở máy phone lên thì mình thấy có một bạn nói là vậy cũng đâu có sướng gì đâu. Thì đúng rồi, đó là quan điểm của bạn. Mình không có thể nào mà áp đặt bạn là theo quan điểm của mình, nhưng mà mình sẽ nói cho bạn đó biết là cái có thể bạn đó nghe chưa kỹ cái video của mình. Thì trước khi mà tiếp tục vô cái phần mà mình bày tỏ cái ý kiến của mình qua cái lời nhận xét và cái comment của một bạn ở trong cái phần bình luận dưới cái video của mình nha các bạn. Thì mình nói là cái này là thật ra những người làm YouTube như mình đó, nhìn computer, nhìn video rất nhiều và rất là mỏi mắt thì mình mới có được biết đến được một cái công cụ này nè các bạn. Mình làm cho mắt mình nó không có bị mệt á, mỗi khi mình nhìn computer nhiều quá. Mình có cái này để mình chích vô những cái huyệt của mình đó. Thì cái này là mình được một cô chỉ cho mình thấy rất là hiệu quả nha. Mình tự vì đêm qua mình mất ngủ cho nên cái mắt mình nó ghê quá, đen hô lui hết cả nhà. Mình rất là sợ xấu ha. Mà bây giờ mình ngủ không được thì mình có uống ly cà phê. Hôm qua mình cố gắng mình ngủ mà mình ngủ cũng không được. Mình cũng có suy nghĩ về cái việc làm YouTube của mình đó. Thì mình thì trong đầu mình không bao giờ có ý định từ bỏ hết, nhưng mà mình bận với con của mình đó. Ai cũng có cái công chuyện riêng của người ta hết, thì chắc nhiều người họ làm YouTube họ cũng bận lắm. Hôm qua cái cặp mắt mình nó đỡ rồi, mình làm từ ngày có cái này cái mắt mình nó đỡ rồi, nhưng mà hôm qua lại mất ngủ. Nếu mà không mất ngủ thì mắt mình cũng không đến nỗi nào mà ghê như vậy hết. Thì thôi, xong rồi đó. Thì Mai tiếp tục cái phản biện của Mai về cái lời nhận xét comment của bạn đó nha. Tại vì trước nhất mình nói với các bạn là sở dĩ mình thấy rất là sung sướng là sao? Là vì ở cái lứa tuổi 63 của cái chị đó đó, mà chỉ nhận coi con của mình, thì mình chia sẻ cái tiền nói mướn chỉ làm cho con mình thì cũng không đúng. Mà tự vì cái đó là mình chia sẻ cái tiền mà chính phủ cho mình để chăm sóc đứa con mà bị bệnh của mình đó, là không đi được á. Thì cái đó là mình nghĩ là cái mức lương mà có nghĩa là có nhiều người họ có thể có được là 3.000 một tháng hay 3.500 với cái độ tuổi đó là quá nhiều các bạn. Mà trong tay của người đó không có một cái bằng cấp gì hết. Mà các bạn biết người đó làm công việc gì không? Một cái lứa tuổi là 63 ha,
mà chỉ có cho em bé ăn và bóp tay bóp chân, thậm chí cũng không có đâu, có nhiều khi là chỉ có giở tay lên tay xuống hoặc là bóp sơ sơ thôi những lúc bé cần. Và phụ mình công việc là sao? Là tắm rửa cho bé ở trên giường á, không phải tắm nữa mà là lau chùi, thì không phải ngày nào cũng lau hết. Và trước đây thì ngày nào cũng lau, nhưng mà sau này thì mình giảm bớt, từ vì mình cũng rất là bận, và hơn nữa là khi mà mình lau hoài như vậy mình trở người liên tục cho bé như vậy thì bé cũng đau lắm. Và chỉ có thậm chí nói nấu ăn nhưng mà 3 ngày hay 2 ngày mới có nấu, mà nấu rất đơn giản. Từ vì khi mà mình thỏa thuận với lại những cô chú bác đó là có nấu ăn chút chút, thì có nấu ăn thì mới có thức ăn mà cho bé nó ăn được. Từ vì mà ở nhà mình ăn uống rất là đơn giản, nhiều khi là mình mua món ăn Mỹ hoặc là mua to go đó các bạn, có lẽ mua bún bò hay là phở người ta làm sẵn, từ vì nhà 3 người thì ăn không có nhiều, mà nấu ra thì dư rồi, nếu mà đổ thì thấy tội, mà không đổ thì ăn 2-3 bữa thì nó ngán. Nói 2-3 bữa thì cũng còn có được đi, có thậm chí mình nấu dư tới 4-5 bữa thì trước sau cũng phải đổ thôi, mà mình thấy nó phí, cho nên mình ít có nấu ăn lắm. Bây giờ thì sẽ cố gắng nấu, tự vì nấu ăn ngoài nhiều khi đường hay là bột ngọt nhiều nó cũng không tốt đâu. Nhưng mà bên Mỹ thì cũng chắc cũng không, người ta cũng không dám bỏ những cái chất đó vô. Nhưng mà có lần cái chị mà giữ con cho mình á, chị chia sẻ là chị làm nhà hàng, chị thấy họ nấu rất là không có hợp vệ sinh á, thì chị nói tiệm nào cũng vậy thôi, từ vì chị đã từng làm, chị biết, cho nên từ đó mình cũng nấu ăn. Nhưng mà mình bây giờ mình sẽ chia cái nấu ăn cái số lượng ít đi, nhưng mà cũng rất là khó nấu nha các bạn. Tại vì nấu ăn cho 3 người rồi cũng là một cái nồi đó, mà các bạn nấu ăn cho 4-5 người cũng là một món, một nồi. Ví dụ như các bạn món cơm thì các bạn cũng phải nấu món mặn, món canh, một món mặn, một món xào, một món canh ha. Đó là mình nói làm nhiều quá, còn mình giảm xuống còn 2 món, là một là món xào, hai là món mặn, hay là món canh với món mặn. Thì nói chung là một tuần hình như mình nấu chỉ có 2 ngày hoặc 3 ngày thôi, mà nấu rất là đơn giản. Thậm chí mình có mua những cái đồ ăn Mỹ cho con mình, từ vì cháu nó đi học trên trường, cháu nó quen ăn đồ ăn Mỹ rồi. Thì nói đúng là đồ ăn Mỹ thì là gì? Là cheeseburger nè, rồi mấy cái McDonald's, KFC. Nhưng mà mình mua những loại khác nữa, những loại mà In-N-Out hay là những loại tên tuổi khác cũng ngon lắm các bạn. Nhưng mà có điều là nếu mình ăn nhiều quá, thường xuyên quá thì nó sẽ mập, tại vì nó dinh dưỡng nó rất là nhiều. Thì mấy cô mấy chị đó nấu ăn không có nhiều, và lau nhà thì lau bàn thì không phải ngày nào cũng lau đâu. Trước đây thì mình cũng ngày nào cũng lau, mình có phụ với mấy cô mấy chị đó. Thì nói chung rất nhẹ nhàng công việc mà những người đó làm. Lúc đầu họ không biết, họ nhìn họ tưởng đâu làm rất là nhiều việc, nhưng mà khi mà làm rồi thì họ rất là thích. Từ vì con mình nó là đứa con nít, cho nên nó không có vẽ việc ra để mà kêu mấy cô đó là làm. Thậm chí có nhiều khi ngồi cả 15 phút rồi mới tới cho bé nhả, từ vì không phải lúc nào bé cũng nhả nước miếng hết. Nhả thì nó có cái bình với ống hút á, làm việc rất là nhẹ nhàng. Mình nói thiệt nha, trong vòng 1 tiếng đó thậm chí chỉ có dùng cái tiếp đó để cho bé nhả chỉ có 4 lần thôi là được nghỉ ngơi 10 phút nè. Các bạn thử nhân đi, 10 phút nhân cho 4 lần như vậy là đã nghỉ trong vòng 1 tiếng đã nghỉ được 40 phút rồi. Có nghĩa vừa làm vừa chơi. Và nấu ăn thì chiều tối
nấu chỉ có 1-2 tiếng thôi, rồi còn lại ví dụ như từ sáng đến chiều thì mình cho là 10 tiếng đi ha. Thì có lần mình cũng mướn người là không phải là mướn người, có nghĩa là tìm người để chia sẻ công việc đó đó, thì 12 tiếng mà thật ra mình chỉ, nên mình nói ngay từ đầu, mình nói với mấy cô mấy chị đó là mình chỉ coi như là mình coi như là mình cần người để cho mình đi đây đi đó, để cho mình làm công việc của mình, cần người để mua thời gian đó mọi người, chứ thật ra không, công việc không có làm 12 tiếng mà chơi hết 5-6 tiếng rồi. Thực tế là như vậy. Mà hỏi các bạn chứ 63 tuổi ở Việt Nam không bằng không cấp thì các bạn có cái gì? Các bạn có thể đi làm được không? Và cái cô này đã 63 tuổi mà Mai nói dư 1.300 là ít nhất đó nha, không phải 1.300 đâu. Từ vì cổ lớn tuổi, cổ không lái xe nè, không biết lái xe luôn, không tốn một đồng xăng nào, tiền xăng nào, tiền gas nào một tháng hết, và không có đóng tiền bảo hiểm nữa. Bảo hiểm sức khỏe đây rất là quan trọng, nhà nước cho free. Các bạn biết không, một khi các bạn đi mổ xẻ hay các bạn bệnh nặng là tiền rất là nhiều, nhưng mà nhà nước khám chữa trị miễn phí hết. Và cái tiền mà nhận thực phẩm hàng tháng của chị đó là 150 là ít nhất. Thì các bạn tính đi đâu ra mà với số tiền nhiều như vậy. Mà trong thời buổi này Việt Nam các bạn có dễ kiếm việc không? 63 tuổi không bằng không cấp thì ai nhận các bạn? Mình chỉ nói bấy nhiêu đó thôi. Và mình nói là để góp ý và để cho các bạn đó hiểu được tại sao cuộc sống ở Mỹ nó quá sung sướng như vậy. Đó là mới làm bề nổi thôi nha. Còn nhiều cái nữa nhưng mà Mai không có thời gian để chia sẻ cho các bạn biết. Và cái tiền thất nghiệp trong cái mùa Covid các bạn biết không? Là chính phủ cho cả mấy tháng trời, mà không phải một tiểu bang Cali cho mà là tiền của liên bang nữa, mà các chị đó nhận tiền mặt của mình đó, coi như là của những người khác luôn. Có nghĩa là chị không có chịu cái tiền tự vì chính phủ trả trách, mà trách là mấy chị đóng thuế, mà nếu mấy chị muốn không đóng thuế thì mấy chị chỉ nhận có mấy chục, coi như là nhận giờ ít lại, thì cuối năm mấy chị đó sẽ được chính phủ cho lại thuế nữa. Nó rất là nhiều quyền lợi luôn đó các bạn. Từ các bạn ở Việt Nam có thể các bạn chưa biết. Cái này là những gì mà Mai sống ở đây trên đất Mỹ 10 năm. Mai chỉ nói về cái công ăn chuyện làm của những người 60 mấy tuổi thôi nha. Và cái mức lương đó là ít đó, là không phải là ít mà cũng không phải là quá nhiều, tùy theo cái thỏa thuận giữa hai người và cái công việc nữa các bạn. Và nếu các bạn muốn tính giờ, ở đây thực ra cái tiền mà chính phủ trả cho ai mà chăm sóc người già người bệnh đó là 15 đô 62 cent ở tiểu bang Cali là cao nhất. Nếu các bạn tính theo giờ đó, khi mà cho người ta vô việc đó, là người ta không ngừng nghỉ luôn các bạn. Chính mấy cô đó nói với mình là người ta tính từng phút một luôn, đó là làm tới coi như làm coi như là mệt thở không ăn luôn á, có nghĩa là không ăn không nghỉ luôn đó. Nếu mà các bạn muốn tính theo giờ thì sẽ tính theo giờ thôi. Thì mấy chị đó đã làm cái công việc đó rồi, và mấy chị đó chia sẻ cho mình biết là mấy chị làm không nổi. Và khi đến với mình đó thì mới đầu họ không biết, họ tưởng nó công việc cực khổ, từ vì họ thấy con mình đi đứng không được, họ tưởng đâu là ôm ẩm, nhưng mà có máy móc hết các bạn. Nhưng mà con mình thì nó không, cái lưng nó bây giờ xương sống nó không có ngay đó, thì nó không ngồi được, là công việc càng đơn giản nữa. Có nghĩa là bé bây giờ nằm trên giường suốt, và cái giường của bệnh viện đó thì chính phủ cho, thì nó có cái độ dốc như vậy, mỗi khi bé cần ngồi thì bé sẽ ngồi dậy, mà mình sẽ dùng cái remote bấm lên cho bé ngồi dậy ha.
thì công việc nó càng ít nữa, chỉ có tắm rửa lau chùi trên giường thôi. Và cái công việc cho bé đi bathroom number 2 là đi cầu á, là mình làm rồi. Có nghĩa là mà một tuần bé đi chỉ có 4 lần, có tuần 3, có tuần 4 lần và rất là đúng giờ. Trước đây mình có nhờ mấy chị mấy cô đó phụ với mình, nhưng mà bây giờ con mình nó không có còn ngồi được, cho nên mình không có cần dịnh người dịnh nữa, mà mình tự mình cho bé nó lên cái võng đó, rồi mình để cái ghế mà có cái lỗ cho bé đi cầu á, thì nó sẽ đi xuống và rất là sạch sẽ. Mình làm mình biết cách làm, và mình cũng thấy con mình lớn rồi, mình cũng không cần người ta help mình cái khâu đó nữa. Và mình với đứa con nhỏ phụ mình kéo lên và mình cho bé nằm lên cái võng thì rất là ok, và còn nhẹ nhàng hơn trước nữa. Lúc trước thì thật sự cần một người dịnh, mà con nhỏ của mình thì nó không thể nào dịnh tạo cảm giác thoải mái cho cái người mà ngồi trên cái ghế đó bằng một cái người khác như mấy chị. Thì cái đó là lý do mình cần mấy chị. Nhưng mà một người 63 tuổi không bằng không cấp, mà tiếng Anh không biết một chữ nữa, mà làm một mức lương đó thì các bạn nghĩ có sướng hay không? Mà ở Việt Nam các cô các chú ở lứa tuổi đó mà không bằng không cấp thì làm được những gì? Chỉ làm công việc cleaning thôi, là dọn dẹp thôi, mai biết chứ. Thì nói chung đó là theo cái nhận xét, cái nhìn của mình, là những người ở lứa tuổi đó mà có một công việc rất là nhàn, vừa làm vừa chơi như vậy thì quá sung sướng rồi còn gì nữa. 2.500, 2.000 đó là sau khi đã trừ thuế hết rồi nha các bạn, có nghĩa là tiền tươi luôn đó. Không phải như mấy người đi làm hãng là họ phải đóng 30% hay 20 mấy % đâu ha. Và ở Mỹ còn có những thì có những chị ở lâu rồi họ cũng đồng ý với Mai ở Mỹ, hoặc là những người mới qua họ cũng 4-5 năm họ cũng kêu quá sướng luôn. Thì theo như Mai thấy là quá sướng rồi. Còn có nghĩa là không gì mà sướng bằng hết, tự vì một công việc rất là nhẹ nhàng mà không có bằng cấp gì hết, mà ở cái lứa tuổi mà 63 rồi mà như vậy thì quá ngon, phải không các bạn? Rồi cái vấn đề tiếp theo mà mình muốn nói đó là cái cô đó, cổ làm cho con mình là cổ vừa làm mà cổ vừa học để lấy bằng quốc tịch Mỹ đó các bạn. Có nghĩa là vừa làm mà vừa học bài luôn á, có nghĩa có thời gian cho cổ học bài luôn. Là các bạn phải hiểu là cái tính chất công việc đó rất là nhẹ nhàng thì người ta mới có thể vừa học vừa làm vừa học được ha. Thì đó là cái chia sẻ của Mai. Và nếu như các bạn còn có một cái ý kiến quan điểm gì nữa hay á, thì comment cho Mai ở phía dưới, rồi Mai sẽ trả lời cho các bạn cùng nghe nha. Rồi thì Mai xin tạm dừng cái video ở đây. Mến chúc mọi người có được một cái cuối tuần hạnh phúc an lành bên người thân và bạn bè nha các bạn. Bye bye các bạn nha.